Xin chào cả nhà. Xin giới thiệu mình là Lâm, đến từ công ty Nile Logistics. Xin chúc cả nhà có một ngày cuối tuần thật là vui vẻ. Hôm nay thì nhóm Nile Logistics sẽ có một bài giới thiệu với các bạn, đặc biệt là những các bạn làm trong ngành xuất nhập khẩu đó, quan tâm về vấn đề bảo hiểm hàng hóa. Và hôm nay là nội dung của bài là bảo hiểm hàng hóa trong xuất nhập khẩu và tại sao chúng ta phải mua bảo hiểm. Thì trước tiên xin giới thiệu chút xíu về Nile Logistics. Nile Logistics là một công ty logistics 100% Việt Nam nhé. Và chúng tôi có mặt ở thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Hà Nội và Đà Nẵng. Hiện tại thì Nile Logistics là IATA member, cũng là đại lý bảo hiểm hàng hóa. Đây là chứng nhận bảo hiểm hàng hóa của Chubb, một công ty bảo hiểm lớn, hàng hóa lớn trên thế giới. Và chúng tôi cũng là thành viên của Hiệp hội Doanh nghiệp Dịch vụ Logistics Việt Nam VOA. Giới thiệu các bạn một chút về Nile Logistics nhé. Và sau đây mình xin quay trở lại chủ đề của ngày hôm nay. Đó là bảo hiểm hàng hóa trong ngành xuất nhập khẩu. Và tại sao chúng ta mua bảo hiểm? Chuyện đầu tiên là tại sao chúng ta phải mua bảo hiểm? Lý do đầu tiên mà chúng tôi phải mua bảo hiểm hàng hóa trong hoạt động xuất nhập khẩu đó là theo yêu cầu hợp đồng. Khi các bạn mà ký hợp đồng với nhà nhập khẩu nước ngoài thì trong hợp đồng thông thường họ sẽ có quy định là mình phải mua bảo hiểm cho hàng hóa theo điều kiện A, B, C và người thụ hưởng phải là họ. Cho nên là trong bộ hồ sơ chứng từ chắc chắn là mình phải có một cái chứng thư bảo hiểm. Đó là lý do đầu tiên. Còn đối với mình là người mua hàng thì tại sao mình lại phải mua bảo hiểm? Mình mua bảo hiểm mục đích duy nhất đó là sao? Đó là thứ nhất là để đảm bảo là nếu như trong tình huống hàng hóa có xảy ra tổn thất trong điều kiện được bảo hiểm thì các bạn sẽ được bồi thường. Điều này nhưng mà như vậy thì nếu không mua bảo hiểm bạn có được bồi thường hay không? Mình xin nói là nếu các bạn không mua bảo hiểm thì cơ bản các bạn vẫn được bồi thường nếu như cái người làm dịch vụ vận chuyển hoặc là các nhà cung cấp dịch vụ khác cho các bạn đó là người ta chấp nhận bồi thường. Cái khác biệt của khi mình mua bảo hiểm ở đây đó là người mua bảo hiểm sẽ đòi bồi thường từ phía công ty bảo hiểm mà không phải là người cung cấp dịch vụ cho mình. Các bạn lưu ý điểm này nhé. Khi mình mua bảo hiểm thì cái đối tượng mình đòi cái phần được bồi thường không phải là nhà cung cấp dịch vụ mà là công ty bảo hiểm. Cho nên là và công ty bảo hiểm thì họ hoạt động theo cái chuyên nghiệp mà, cho nên là quá trình đòi bồi thường nó sẽ nhanh hơn, mọi thứ nó rõ ràng hơn và nó giúp cho mình chắc chắn là mình phải làm sao để mình được an toàn về cái rủi ro này. Thì các bạn cũng biết đó, thì các cái công ty cung cấp dịch vụ trong quá trình xuất nhập khẩu như các hãng hàng không, các hãng tàu, các nhà vận tải hoặc là công ty logistics như mình thì đều có các cái quy định quốc tế về vấn đề trách nhiệm của họ trong quá trình thực hiện nghiệp vụ. Tuy nhiên thì nếu như mà xảy ra tổn thất thì quá trình mà để đòi bồi thường được thì thường nó không nhanh được, bởi vì nó sẽ có quy trình và không phải chủ hàng nào hoặc là không phải ai cũng có thể nắm bắt được cái yêu cầu từ phía các nhà vận chuyển này hoặc là các nhà cung cấp dịch vụ này để về chứng từ, về các chứng minh các loại để mà nhận được tiền bồi thường. Và đơn giản nhất để nhận được bồi thường chắc chắn đó là các bạn làm việc công ty bảo hiểm. Cho nên đó là lý do tại sao mà chúng ta phải mua bảo hiểm. Và các bạn nhớ nhé, không riêng gì hoạt động xuất nhập khẩu mà trong tất cả các hoạt động khác, đặc biệt là đối với các doanh nghiệp mà nước ngoài thì hoạt động mua bảo hiểm là gần như là một điều kiện bắt buộc. Cho nên là khi mà doanh nghiệp chúng ta làm ăn mua bán nhiều hơn với các doanh nghiệp nước ngoài đó và tham gia sâu rộng vào quá trình phân phối thì cái phần mà mua bảo hiểm này các bạn phải hiểu và phải cố gắng mà thực hiện cho tốt để mà mình có được cái điều đầu tiên là khi xảy ra tổn thất, đó là những điều mình không mong muốn nhưng mà nó không thể tránh khỏi trong quá trình làm thương mại. Đây là một phần của thương mại, cho nên là khi xảy ra tổn thất thì mình chắc chắn phải được bồi thường theo một khi mình đã làm đúng rồi là được bồi thường. Và về bảo hiểm thì mình nói sơ như thế này. Bảo hiểm đối với hàng hóa thì người ta sẽ chia ra làm 3 loại là theo điều kiện A, B, C và một số điều kiện bảo hiểm đặc biệt khác. Thì điều kiện A là cao nhất. Vậy thì các bạn sẽ thắc mắc điểm là bây giờ nếu mà mua bảo hiểm tốt như vậy thì chi phí như thế nào? Thì theo mình nghĩ là các bạn sẽ rất ngạc nhiên về vấn đề chi phí. Bởi vì
chi phí bảo hiểm theo điều kiện A là điều kiện cao nhất á, thì chỉ từ 0,1 cho đến 0,3% cho tổng giá trị hàng hóa. Các bạn xem nhé, để mình tính xí nào. Cái lô hàng bình quân hiện tại nó khoảng 20.000 đi, 20.000 đô đi ha. Thì 20.000 đô mình tính cái phí mức bảo hiểm cao nhất nhé, đó là 0,3%. Thì các bạn tốn đâu đó khoảng 60 đô thôi. Có thể có miên chẹt ở đây, có thể là có chi phí này kia mình cho nó around nó khoảng 100 đô thôi. Các bạn nghĩ mà xem, một lô hàng trị giá 20.000, mình chỉ bỏ ra 100 đô tiền cho chi phí bảo hiểm và mình đã được bảo hiểm rồi, thì cái khoản chi phí này hoàn toàn là xứng đáng và nó không quá cao như bạn nghĩ đâu. Chi phí bảo hiểm rất thấp. Còn nếu như mà các bạn có lượng hàng hóa nó nhiều, mình thường xuyên phải mua bảo hiểm, thì mình còn được ưu đãi về vấn đề chi phí nữa. Cho nên điều mà các bạn hoạt động xuất nhập khẩu đều có cái phán đoán khá sai lầm, đó là khi mình mua bảo hiểm á, thì chi phí nó cao. Nó không phải như mình bảo hiểm điện thoại như thế nào. Bảo hiểm hàng hóa cơ bản là chi phí rất thấp. Cho nên là việc mua bảo hiểm là cần phải được xúc tiến, phải được tiến hành tốt ha. Tại vì chi phí này nó không là vấn đề so với cái tổng trị giá hàng hóa mà mình được bồi thường khi tổn thất xảy ra.